Xin chào các bạn. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn một món ăn chay thanh đạm từ rau củ, đó là rau củ kho chay. Rau củ kho chay tuy là món ăn đơn giản nhưng mang nhiều chất dinh dưỡng tốt cho sức khỏe. Nếu các bạn đã ngán với các món ăn thịt cá nhiều đạm thì các bạn có thể thử thay đổi khẩu vị với món rau củ kho chay này. Với vị ngọt tự nhiên của rau củ cùng chút béo bùi của đậu hũ, món này có hương vị đậm đà và thơm ngon. Đây cũng là một món chay có nguyên liệu và cách chế biến đơn giản, không tốn nhiều thời gian. Nào, mời các bạn hãy cùng mình vào bếp để cùng nhau khám phá món ăn này nhé. Đây là tất cả các nguyên liệu mà mình chuẩn bị để làm món rau củ kho chay. Mình có 150g nấm đùi gà, 100g nấm rơm. Khi mua nấm thì các bạn nên chọn những nấm còn tươi mới, đều màu, không bị thâm đen hoặc dập nát. 1/4 trái khóm. Khóm sẽ giúp cho món kho được thơm và ngọt hơn. 150g đậu que. Hôm nay mình mua được đậu mới hái còn rất là non. 1 củ cải trắng. Tổng cộng các loại rau củ hôm nay mình dùng là khoảng 1 kg. 1 củ cà rốt. Các loại rau củ này mua về mình đã gọt vỏ, ngâm với nước muối và rửa sạch. Cuối cùng là 1 trái khổ qua. Các loại rau củ này các bạn có thể thay đổi tùy vào sở thích của mình nha. Nửa chén sả băm, 6 muỗng canh nước tương. Gia vị thì mình có 2 muỗng cà phê hạt nêm chay, 1 muỗng cà phê muối và 1 muỗng cà phê tiêu. 1 keo tương hột 200g. Do mình kho với tương hột này nó có vị ngọt rồi nên mình không có sử dụng đường. 200g đậu hũ. Đậu hũ này mình mua loại đã chiên rồi, còn bạn nào mua đậu hũ trắng thì về các bạn chiên cho nó vàng lên nha. 1/4 miếng khóm này mình cắt bỏ cùi, sau đó cắt nhỏ lại thành những cái miếng vừa ăn. Nấm đùi gà mình chẻ ra làm đôi, còn nấm rơm thì mình giữ nguyên. Đậu que này cọng nào dài thì mình cắt ra làm 3, còn những cọng nào ngắn quá thì mình cắt ra làm 2 thôi. Khổ qua mình chẻ ra làm đôi rồi bỏ đi phần ruột, sau đó cắt thành những cái khúc vừa ăn. Củ cải trắng mình cắt ra làm 2, sau đó cắt lại thành miếng nhỏ vừa ăn. Món này thì các bạn cũng có thể cho thêm đậu bắp, cà tím hoặc ớt chuông để kho cũng rất là ngon. Cuối cùng là củ cải đỏ, mình tỉa hoa sau đó cắt lại thành lát mỏng có độ dày khoảng 0,5 cm. Các bạn đừng cắt mỏng quá, khi kho cà rốt dễ bị rụt. Chuẩn bị xong các nguyên liệu thì mình cho vào thau để ướp gia vị. Ở đây mình cho hết các loại rau củ vào để ướp chung luôn. Nếu các bạn có sử dụng rau củ nào mau chín thì các bạn ướp riêng nha. Mình cho luôn cái phần đậu hũ chiên này vào để ướp cùng. Gia vị để ướp thì mình cho vào đây 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê tiêu và 2 muỗng cà phê hạt nêm chay. 1 hũ tương hột. Tương trước khi ướp thì các bạn nếm thử xem tương có hậu mặn hay ngọt. Ở đây là tương ngọt nên mình không có thêm đường. 6 muỗng canh nước tương. Mình trộn cho các loại rau củ này thấm đều gia vị. Sau khi trộn xong thì mình để ướp khoảng 15 phút cho gia vị thấm vào rau củ rồi mình mới đem đi kho. Mình bắt chảo lên bếp và cho vào 2 muỗng canh dầu ăn. Dầu ăn đã nóng mình cho sả ớt vào để phi thơm. Mình chỉ xào cho sả ớt vừa vàng thôi để vẫn giữ được mùi thơm của sả. Rồi mình cho khóm vào để xào. Mình xào khóm trước như vậy sẽ giúp cho nồi kho được dậy mùi thơm. Sau đó mình cho các loại rau củ đã ướp vào cùng một lúc. Do các loại rau củ mình nấu nó có thời gian chín là gần giống nhau cho nên mình cho vào cùng một lượt. Còn nếu như các bạn có sử dụng những loại rau củ mà có thời gian chín nhanh hơn thì mình sẽ để cho vào sau nha. Lúc này mình mở lửa lớn trung bình và đảo đều các loại rau củ trong khoảng 5 phút để cho nước sốt trút vào trong rau củ. Khi mình kho, rau củ quả được đậm đà và nhanh ngấm hơn.
Cái phần nước ướp và tương hột lúc nãy mình chưa cho vào, bây giờ mình sẽ cho vào hết luôn. Thỉnh thoảng mình ăn món rau củ kho này rất là ngon cơm, mà lại cung cấp được chất xơ và nhiều vitamin tốt cho sức khỏe. Kho được khoảng 5 phút, nước ướp đã ngấm đều vào rau củ. Mình cho vào đây 400ml nước lọc. Nước mình cho chỉ xăm xắp mặt rau củ thôi chứ đừng cho nhiều quá. Nếu các bạn có nước dừa tươi thì các bạn có thể thay thế nước lọc bằng nước dừa tươi thì món kho sẽ ngon hơn. Xong rồi mình sẽ hạ lửa nhỏ và để kho trong khoảng 15 phút. Theo như mình thấy, khi kho muốn cho rau củ mau mềm thì mình để lửa nhỏ, rau củ sẽ mau mềm hơn mà lại không bị cạn nước. Trong lúc kho thì thỉnh thoảng mình dùng muỗng mình đảo rau củ để cho rau củ được chín đều và thấm gia vị. Các bạn nêm nếm lại gia vị để cho phù hợp với khẩu vị của gia đình mình nhé. Bạn nào thích ăn giòn thì mình kho rau củ vừa chín tới thôi. Còn bạn nào thích ăn mềm thì mình kho lâu hơn một xíu. Thường là mình kho khoảng tầm 15 đến 20 phút là rau củ sẽ mềm. Cuối cùng mình tắt bếp. Vậy là món rau củ kho chay của mình đã được hoàn thành rồi đấy. Mình cho ra đĩa và trang trí một ít ngò lên. Món này mình sẽ ăn kèm cùng với cơm nóng. Mình gắp một miếng đậu hũ, gắp thêm nấm gươm và một miếng cà rốt. Mình mời các bạn cùng thưởng thức với mình nhé. Khi ăn các bạn sẽ cảm nhận được vị đậm đà của nước kho, rau củ thì giòn ngọt, vị nhẫn đắng của khổ qua, kèm theo vị béo bùi của đậu hũ, vô cùng thơm ngon và hấp dẫn. Cách làm của món rau củ kho chay này rất đơn giản và nhanh chóng. Các bạn hãy thử vào bếp để làm cho người thân và gia đình mình cùng thưởng thức trong mùa Vu Lan này và để lại dưới bình luận để chia sẻ cùng mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye!